Xin chào các bạn, chào mừng bạn đến với kênh của Ni. Ni rất vui khi được gặp lại bạn trong video hôm nay. Hôm nay Ni chia sẻ mẫu móc mới của Ni. Đây là gợi ý của một bạn đã gửi cho Ni và hôm nay Ni đã hoàn thành xong video để gửi tặng các bạn rồi. Đây là sợi len Ni sử dụng để móc bé Betty này. Sợi len này có kích cỡ là 20 nha. Sản phẩm có chiều dài là khoảng 22 cm nha. Khi bóc các bạn sử dụng sợi len và màu len tùy thích của các bạn nhé. Bắt đầu sẽ móc cái tay nha. Riêng cái tay này thì Ni sẽ móc theo kiểu hình xoắn ốc nha, không móc kết hàng nha. Hàng thứ nhất ta có một vòng tròn ma thuật 6 mũi móc đơn. Bắt đầu là một móc xích. Mũi móc đơn đầu tiên. Hai. Ba. Bốn. Năm. Sáu. Thường là khi kết thúc hàng sẽ móc một mũi móc trượt vào mũi móc đầu nè. Là kết thúc một hàng nha. Nhưng riêng đối với cái tay này thì Ni sẽ móc theo kiểu hình xoắn ốc. Cho nên là Ni sẽ không móc cái mũi trượt ở cuối hàng này nha. Tiếp theo lên hàng mới. Ni sử dụng sợi len khác màu để đánh dấu mũi móc đầu của hàng nha. Hàng 2 có một cụm, một mũi móc đơn, một mũi móc tăng và một mũi móc đơn lặp lại 2 lần. Mũi móc đầu đây nha. Mũi móc đầu này. Một mũi móc đơn này. Tiếp theo là một mũi móc tăng. Mũi móc tăng nghĩa là móc 2 mũi móc đơn cùng một chân móc. 1 2. Mình móc 2 mũi móc đơn cùng một chân móc này, tạo thành một mũi móc tăng nha. Tiếp theo là một mũi móc đơn. Mình có một cụm này, một mũi móc đơn, một mũi móc tăng và một mũi móc đơn được lặp lại 2 lần. Ni đã có một rồi nha và sẽ lặp lại thêm một lần nữa. Một mũi móc đơn này. Một mũi móc tăng. Một mũi móc đơn. Xong hàng 2. Một này. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Xong hàng 3. Hàng 4. Ta có một cụm, một mũi móc đơn, một mũi móc giảm, một mũi móc đơn lặp lại 2 lần. Bắt đầu là một mũi móc đơn này. Một mũi móc giảm nghĩa là 2 mũi móc đơn này sẽ chụm lại còn một nha. Một này. 2 này. Kéo căng sợi len khi móc mũi móc giảm nha. Xong mũi móc giảm. Tiếp theo là một mũi móc đơn. Và lặp lại một lần nữa. Một mũi móc đơn. Một mũi móc giảm. Một mũi móc đơn. Xong hàng 4. Hàng 5.
1 nè, 2, 3, 4, 1 mũi móc giảm. Kéo các sợi len khi móc mũi móc giảm nha. Xong hàng 5. Hàng 6 ta có 3 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng, 1 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 1 mũi móc đơn. 1 mũi móc, sorry bạn, 1 mũi móc tăng nha. 1 mũi móc đơn. Xong hàng 6. Từ hàng 7 cho tới hàng 11, mỗi hàng có 6 mũi móc đơn nha. 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6. Lặp lại đến hết hàng 11 nha. Hàng 12 bắt đầu có 1 mũi móc giảm. Tiếp theo có 2 mũi móc đơn. 1 nè. Sao hả Si? 2. Tiếp theo mình có 1 mũi móc mà Ni không biết gọi là gì hết. Các bạn làm theo Ni nha. Cái này Ni nghĩ ra chứ Ni không biết gọi là mũi gì hết. Mình sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân móc này nha. Nhưng mà chỉ ra được 1 mũi thôi. Móc cùng một chân móc nha. Cùng một chân móc nha. Xong cái mũi móc không biết tên này. Tiếp theo là có 1 mũi móc đơn. Cái mũi móc không biết tên này á là nó sẽ là cái khuỷu tay này, nó là cái khuỷu tay này nha. Xong hàng 12. Hàng 13 có 5 mũi móc đơn. 1. Tiếp theo hàng 14 có 1 mũi móc tăng và 4 mũi móc đơn. 1 mũi móc tăng nè và 4 mũi móc đơn. Hàng 15 ta có 1 mũi móc tăng và 5 mũi móc đơn. 1 mũi móc tăng và 5 mũi móc đơn nha. Hàng 16 ta có 1 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng, 5 mũi móc đơn. Hàng 17 đến hàng 22 mỗi hàng có 8 mũi móc đơn nha. Cái tay này thì Ni chưa nhồi bông đâu,
Lát nữa mình sẽ bỏ cây kiểm vô đây nè. Nếu mà bạn không thích bỏ cây kiểm này vô trong cái tay này á, thì bạn nhồi bông lúc này luôn nha. Hàng số 12 này có cái mũi móc và không biết tên này, là cái khuỷu tay nha. Tiếp theo móc cái phần chân này nha. Từ cái chân này lên hết tới phần cơ thể là móc kết hàng nha. Bắt đầu là màu đỏ là móc đôi giày nha. Hàng thứ nhất có một vòng tròn ma thuật 4 mũi móc đơn. Kết thúc hàng này mình sẽ móc một mũi móc trượt nhỏ vào mũi móc đầu. Kéo căng sợi len để mũi móc trượt nhỏ nha. Xong hàng 1. Hàng 2. Bắt đầu hàng mới móc một móc xích nhỏ để mũi móc xích nhỏ cũng kéo căng sợi len nha. Hàng 2 mình có một cụm một móc đơn, một móc tăng lặp lại 2 lần. Mũi móc đầu là đâm kim vào cái chân móc mà mình mới vừa móc mũi móc trượt này, móc một mũi móc đơn nha. Ni sử dụng sợi len khác màu để đánh dấu mũi móc đầu của hàng. Mũi móc đầu này là đâm kim vào chân móc mới vừa móc mũi móc trượt nha. Móc một mũi móc đơn. Bắt đầu hàng 2 có một mũi móc đơn nè. Tiếp theo là một mũi móc tăng. Hàng 2 mình có một cụm này, một mũi móc đơn, một mũi móc tăng được lặp lại 2 lần. Ni đã có một rồi và Ni sẽ lặp lại thêm một lần nữa nha. Lặp lại lần 2 này. Một mũi móc đơn. Một mũi móc tăng. Kết thúc hàng này luôn luôn móc một mũi móc trượt nhỏ vào mũi móc đầu. Mũi móc đầu đây nha. Cái mũi móc đầu mà mình đánh dấu bằng sợi len này. Để mũi móc trượt nhỏ thì kéo căng sợi len nha. Xong hàng 2. Hàng 3. Để bắt đầu hàng mới luôn móc một mũi móc xích nhỏ đi. Hàng 3 có 6 mũi móc đơn. Mũi móc đầu là đâm kim và mũi móc mới vừa móc mũi móc trượt nha. Một nè. 2 3 4 5 6. Kết thúc hàng này luôn luôn móc một mũi móc trượt nhỏ vào mũi móc đầu. Kéo khăn sợi len để mũi móc trượt nhỏ nha. Xong hàng 3. Mình cắt cái này luôn cho đỡ vướng nha. Hàng 4. Bắt đầu hàng mới này luôn móc một mũi móc trượt. Sau đây bạn, một mũi móc xích nhỏ nha. Bắt đầu hàng 4 có 4 mũi móc đơn màu đỏ. 1 2 3 4. Mũi móc đơn tiếp theo mình sẽ móc len màu da nha. Tiếp theo có một mũi móc đơn màu da.
Tiếp theo có một mũi móc đơn màu đỏ. Kết thúc hàng. Xong hàng 4. Hàng 5. Bắt đầu có một mũi móc đơn màu đỏ. Tiếp theo có 2 mũi móc tăng 3, nghĩa là một mũi móc này, một cái chân móc này sẽ móc 3 mũi móc đơn cùng một chân móc nha. 1 này, 2, 3. Mình được một mũi móc tăng 3 rồi nha. Và lặp lại một lần nữa. 1 này, 2, 3. Tiếp theo có 3 mũi móc len màu da. Bây giờ Ni sẽ đổi màu len nha. Một, 2, 3. Kết thúc hàng. Hàng 6 bắt đầu có một mũi móc đơn màu da. Tiếp theo có 2 mũi móc giảm 3 màu đỏ. Ni sẽ đổi qua len màu đỏ nha. Một mũi móc giảm 3 nghĩa là 3 mũi móc đơn này sẽ chụm lại còn 1 nha. Và lặp lại 2 lần. 1, 2, 3. Kéo căng sợi len nha. Ni đã có một mũi móc giảm 3 rồi và lặp lại thêm một lần nữa. Kéo căng sợi len này. 1, 2, 3. Mình đổi qua len luôn màu da luôn nha. Ni đã móc xong 2 mũi móc giảm 3 rồi. Tiếp theo là có 3 mũi móc màu da. 1, 2, 3. Xong, kết thúc hàng. Xong hàng 6. Hàng 7 bắt đầu có một mũi móc đơn màu da. Đổi qua len màu đỏ luôn nha. Hai mũi móc đơn màu đỏ. Đổi màu len. 3 mũi móc đơn màu da.
Kết thúc hàng. Hàng 8 ta có 4 mũi móc đơn, 1 mũi móc giảm. Kết thúc hàng. Hàng 9 ta có 1 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng và 3 mũi móc đơn nha. Tiếp theo bạn móc theo công thức Ni để trên màn hình nha. Hàng 10 ta có 2 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng, 3 mũi móc đơn. Hàng 11 có 3 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng, 3 mũi móc đơn. Từ hàng 12 đến hàng 17 có 8 mũi móc đơn nha. Hàng 18 này bắt đầu có 2 mũi móc đơn. Một mũi móc giảm. 3 mũi móc đơn. Một mũi móc tăng 3. Là một mũi móc này mình sẽ móc 3 mũi móc đơn cùng một chân móc nha. 1 2 3. Kết thúc hàng. Hàng 19 bắt đầu có 2 mũi móc đơn. 1 mũi móc giảm. 2 mũi móc đơn. 1 mũi móc giảm 3. 1 này. 2 3. Kéo khăn sợi lên nha. Kết thúc hàng. Kéo khăn sợi lên. Xong hàng 19. Hàng 20 ta có 2 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng và 3 mũi móc đơn. Hàng 21 có cụm 1 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng, 1 mũi móc đơn lặp lại 2 lần nha. 1 mũi móc đơn. 1 mũi móc tăng. 1 mũi móc đơn và lặp lại một lần nữa. 1 mũi móc tăng. Kết thúc hàng. Tiếp theo bạn móc theo công thức trên màn hình nha. Cái kiệm này nè của Ni nó hơi mỏng cho nên là Ni gấp đôi lại. Còn cái kiệm của bạn mà cái dây kiệm của bạn mà nó cứng thì bạn cũng không cần gấp đôi lại đâu nha. Chỗ này nè, giữa hàng 4 và hàng 5 nha. Một, hai, ba, bốn, năm này, giữa hàng 4, hàng 5, ngay chỗ cái gót này. Ngay ở giữa cái chỗ cái gót này nha. Bây giờ để cái dây kiệm ở đây nha. Lát nữa mình sẽ làm tiếp nha. Bây giờ là nhồi bông trước nha.
Nhồi bông xuống tới cái gót chân luôn nè. Để cái kẽm vào đây nha. Mình làm một cái đường viền để cho nó thẳng thẳng chỗ này nè. Cắt một sợi len hơi dài nha. Chỗ này khâu này cho nó có cái đường viền thẳng thẳng như này. Cái chỗ này thì Ni khâu không được thẳng lắm, lát nữa Ni sẽ sửa lại. Bây giờ Ni sẽ quấn cái sợi len vào đây nè. Cho nên là bây giờ Ni sẽ kéo ra một tí xíu nha, để mình dán keo á. Kéo lại bằng ban đầu nha, bằng ban đầu mình đã ưng ý rồi nè. Đây là keo nha. Cái chỗ này Ni làm hơi xấu nên sẽ sửa lại nha. Còn cái chỗ này nếu như bạn cảm thấy nó hơi lệch đó, thì mình cứ làm đường viền ở đây nè, để cho nó cân cái gót này nè. Tại Ni cũng làm bị hơi lệch rồi nè. Mình sẽ thêm cái đường viền chỉ ở đây nè, để cho cái gót này nó cân lại nè.
Chân thứ hai này không cắt len nha. Bắt đầu là len màu đỏ nha. Hàng thứ nhất ta có một vòng tròn 3 thuộc 4 mũi móc đơn. Hàng thứ hai có cụm một đơn một tăng lặp lại 2 lần. Hàng 3 ta có 6 mũi móc đơn. Đây đã móc xong 3 hàng rồi. Bây giờ qua hàng thứ tư á, thì mũi móc đầu tiên của hàng thứ tư là len màu da nè. Cho nên là bây giờ Ni sẽ móc lại mũi trượt các hàng. Bây giờ Ni sẽ móc lại mũi trượt của hàng 3 bằng len màu da nha. Đây là mũi móc cuối cùng của hàng 3 nè. Mũi móc cuối của hàng 3 nha. Đây móc mũi móc trượt của hàng 3 bằng len màu da. Để mình chuẩn bị mình móc qua hàng 4 nha. Đây là mũi trượt của hàng 3 này. Hàng 4 bắt đầu có một mũi móc len màu da. Tiếp theo có 5 mũi móc màu đỏ. Hàng 5 là bắt đầu có 2 mũi móc len màu da, cho nên là Ni sẽ móc mũi trượt của hàng 4 bằng len màu da nha. Đây là mũi móc cuối của hàng 4. Mũi trượt của hàng 4 nha. Kéo căng sợi len khi móc mũi móc trượt. Hàng 5 bắt đầu có 2 mũi móc màu da. Một mũi móc màu đỏ. Hai mũi móc tăng 3. Một nè. Hai. Một mũi móc màu đỏ. Đổi sợi màu lên luôn nè. Và mũi trượt của hàng 5 Ni sẽ móc bằng len màu da. Mũi móc trượt của hàng 5 nha. Xong hàng 5. Hàng 6 bắt đầu ta có 3 móc đơn màu da, 2 móc giảm, 3 màu đỏ và 1 móc đơn màu da. Hàng số 7 ta có bắt đầu ta có 3 móc đơn màu da, 2 móc đơn màu đỏ, 1 móc đơn màu da. Hàng 8 đổi qua len màu da nha. Hàng 8 bắt đầu có 1 móc giảm, 4 móc đơn. Hàng 9 ta có 3 móc đơn, 1 móc tăng, 1 móc đơn. Hàng 10 ta có 3 móc đơn, 1 móc tăng, 2 móc đơn. Hàng 11 ta có 4 móc đơn, 1 móc tăng, 2 móc đơn. Hàng 12 đến hàng 17 mỗi hàng ta có 8 mũi móc đơn. Hàng 18 ta có 1 móc đơn, 1 móc tăng 3. 3 móc đơn, 1 móc giảm, 1 móc đơn. Hàng 19 ta có 1 móc đơn, 1 móc giảm 3, 3 móc đơn, 1 móc giảm. Hàng 20 ta có 5 móc đơn, 1 móc tăng. Hàng 21 ta có cụm 1 móc đơn, 1 móc tăng, 1 móc đơn lặp lại 2 lần và 1 móc tăng. Hàng 22 ta có 10 móc đơn. Hàng 23 ta có 6 móc đơn, 1 móc tăng, 3 móc đơn. Hàng 24 ta có 7 móc đơn, 1 móc tăng, 3 móc đơn. Hàng 25 ta có 8 móc đơn, 1 móc tăng, 3 móc đơn. Hàng 26 ta có 9 móc đơn, 1 móc tăng, 3 móc đơn. Hàng 27 đến hàng 30 mỗi hàng ta có 14 mũi móc đơn.
Mũi móc thứ nhất này, 1, 2. Đâm kim vào mũi móc thứ ba nha. Đâm kim vào mũi móc thứ ba của cái chân thứ nhất. Móc ở cái chân này 14 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Móc luôn cả cái sợi len này nha. 14. Tiếp tục móc 14 mũi móc đơn ở cái chân này. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kết thúc hàng móc một mũi móc trượt vào mũi móc đầu của hàng 31 nha. Xong hàng 31. Đầu hàng 32 thì mình sẽ đổi qua cái len màu đỏ. Bây giờ Ni sẽ gỡ cái mũi trượt kết hàng của hàng 31 thay bằng màu đỏ nha. Mũi móc cuối của hàng 31 nha. Ni sẽ móc lại mũi móc trượt của hàng 31 bằng len màu đỏ. Hàng 32. Bắt đầu có một mũi móc đơn màu đỏ. Ni đổi qua len màu da luôn nha. Tiếp theo có 4 mũi móc tăng màu da. 1 nè. 2. 3. 4. 8 mũi móc đơn màu da. Đổi len màu đỏ. 2 mũi móc đơn màu đỏ. 8 mũi móc đơn màu da. 4 mũi móc tăng màu da. 1. 2. 3.
đổi màu. Xong 4 mũi móc tăng màu da, 1 mũi móc đơn màu đỏ. Kết thúc hàng móc 1 móc trượt vào mũi móc đầu. Xong hàng 32. Hàng 33 bắt đầu có 1 mũi móc đơn màu đỏ, 1 mũi móc tăng màu đỏ, đổi màu. Tiếp theo có cụm 1 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng lặp lại 3 lần màu da. Một mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng. Mình có cụm nè, 1 đơn 1 tăng lặp lại 3 lần. Ni đã có 1 rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa nha. Lặp lại lần 2. Lặp lại lần 3. Tám mũi móc đơn màu da. Bốn mũi móc đơn màu đỏ. Đổi màu da. 8 mũi móc đơn màu da. Tiếp theo có cụm 1 móc đơn 1 móc tăng lặp lại 3 lần. 1 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng, lặp lại lần 2. Lặp lại lần 3. Đổi màu đỏ. 1 mũi móc đơn màu đỏ, 1 mũi móc tăng màu đỏ, kết thúc hàng. Xong hàng 33. Hàng 34 bắt đầu có 4 mũi móc đơn màu đỏ, 15 mũi móc đơn màu da. Tiếp theo có 6 mũi móc đơn màu đỏ, 15 mũi móc đơn màu da và 4 mũi móc đơn màu đỏ. Hàng 35 có 5 mũi móc đơn màu đỏ, 13 mũi móc đơn màu da, 8 mũi móc đơn màu đỏ, 13 mũi móc đơn màu da và 5 mũi móc đơn màu đỏ. Hàng 36 bắt đầu có một cụm 1 móc đơn 1 móc giảm lặp lại 2 lần màu đỏ. 1 mũi móc đơn này, 1 mũi móc giảm này và lặp lại một lần nữa. Tiếp theo có một cụm 1 đơn 1 giảm lặp lại 2 lần màu da. 1 móc đơn này, 1 móc giảm, 1 móc đơn, 1 móc giảm. Tiếp theo có 5 mũi móc đơn màu da, 10 mũi móc đơn màu đỏ, 1, 5 mũi móc đơn màu da. Tiếp theo có một cụm 1 đơn 1 giảm lặp lại 2 lần màu da.
Và một lần nữa. Tiếp theo có một đơn một giảm 2 lần màu đỏ. Kết thúc hàng. Xong hàng 36. Hàng 37. Bắt đầu có 4 mũi móc giảm màu đỏ. Nhớ kéo căng sợi len khi móc mũi móc giảm nha. 1 2 3 4. Tiếp theo có 20 mũi móc đơn màu đỏ. 4 mũi móc giảm màu đỏ. Kết thúc hàng. Hàng 38 mà là đổi qua len màu da, Ni sẽ móc lại mũi trừ kết hàng của hàng 37 bằng len màu da. Mũi cuối của hàng 37 nha. Mũi trừ kết hàng của hàng 37. 38 có 28 mũi móc đơn màu da. Hàng 39 có 6 mũi móc đơn, 1 mũi móc giảm, 13 mũi móc đơn, 1 mũi móc giảm, 5 mũi móc đơn màu da nha. Hàng 40 có 4 mũi móc đơn, 1 mũi móc giảm, 3 mũi móc đơn màu da, 1 mũi móc đơn, 1 mũi móc giảm, 5 mũi móc đơn màu đỏ, 2 mũi móc đơn, 1 mũi móc giảm, 3 mũi móc đơn, 1 mũi móc giảm màu da. Hàng 41 bắt đầu có 4 mũi móc đơn, 1 mũi móc giảm và 1 mũi móc đơn màu da nha. Tiếp theo có 1 mũi móc màu đỏ. Một mũi móc nè là sẽ có 2 cạnh. Cạnh phía trước và cạnh phía sau. Tiếp theo mình sẽ móc 2 mũi móc đơn, 1 mũi móc giảm và 3 mũi móc đơn len màu đỏ vào cạnh phía sau nha. Cạnh phía sau nè. 1 2 2 mũi móc đơn, 1 mũi móc giảm. 3 mũi móc đơn. Tiếp theo 1 mũi móc đơn móc
vào hai cạnh như bình thường nha. Mình đổi màu lên luôn. Tiếp theo có một mũi móc giảm màu da. Bốn mũi móc đơn màu da. Kết thúc hàng. Xong hàng 41. Hàng 42 mình sẽ móc len màu đỏ nha. Mình sẽ móc lại mũi móc trượt của hàng 41 bằng len màu đỏ. Hàng 42 bắt đầu có 3 mũi móc đơn màu đỏ. Một mũi móc giảm 3. Một mũi móc đơn chỉ móc vào cạnh phía sau. Cạnh phía sau nha. 5 mũi móc đơn móc như bình thường. Một mũi móc đơn chỉ móc vào cạnh phía sau. Một mũi móc giảm 3. Kéo căng sợi len mũi móc này nha. 3 mũi móc đơn. Kết thúc hàng. Bạn nhớ các cạnh phía trước nha, để lát nữa mình móc cái phần váy á. Khi mình móc cạnh phía sau rồi thì ở đây vẫn còn cạnh phía trước này. Lát nữa mình sẽ sử dụng cái cạnh phía trước này để móc cái phần váy này nha. Hàng 43 bắt đầu có 4 mũi móc đơn chỉ móc vào cạnh phía sau. Cạnh phía sau nha. 1 2 3 4 7 mũi móc đơn móc vào hai cạnh như bình thường. 4 mũi móc đơn chỉ móc vào cạnh phía sau. Kết thúc hàng. Hàng 44 có cụm 2 móc đơn, 1 móc tăng, 2 móc đơn lặp lại 3 lần. Một mũi móc tăng. 2 mũi móc đơn. Mình có một cụm này, 2 móc đơn, 1 móc tăng, 2 móc đơn được lặp lại 3 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa nha.
Hàng 45 có gồm 5 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng lặp lại 3 lần. Hàng 46 có 21 mũi móc đơn. Hàng 47 có cụm 3 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng, 3 mũi móc đơn lặp lại 3 lần. Hàng 48 có 8 móc đơn, 3 móc tăng, 1 móc giảm, 3 móc tăng, 8 móc đơn nha. Hàng 49 bắt đầu có 8 mũi móc đơn lên màu da nha. Tiếp theo có cụm 1 móc đơn, 1 móc tăng lặp lại 3 lần màu đỏ. Tiếp theo có 1 mũi móc trượt. Cụm 1 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng lặp lại 3 lần màu đỏ. Tám mũi móc đơn màu da. Hàng 50 có 9 mũi móc đơn màu da, 8 móc đơn màu đỏ, 1 mũi móc trượt, 8 móc đơn màu đỏ và 9 mũi móc đơn màu da nha. Hàng 51 đây đã móc xong 10 mũi móc đơn màu da. Tiếp theo là đổi qua lên màu đỏ, có 2 mũi móc giảm 3 màu đỏ. Một nè. Đổi qua lên màu da. Đây đã móc xong 2 mũi móc giảm 3 rồi. Tiếp theo là có 1 mũi móc đơn nè, 1 mũi móc trượt nè, 1 mũi móc đơn nè. Đổi màu lên, 2 mũi móc giảm 3, kéo căng dậy lên nha. 1 nè, kéo căng lên nha. Đổi màu, 2. Tiếp theo là 10 mũi móc màu da, kéo căng. Hàng 52 có 13 mũi móc đơn, 1 mũi móc trượt và 13 mũi móc đơn lên màu da nha. Hàng 53 bắt đầu có 5 mũi móc đơn màu da. Tiếp theo sẽ gắn một cái tay vào nha. Cái chỗ này nè là cái cùi chỏ này nha, cho nó hướng ra ngoài này nha, cái cùi chỏ này nó hướng ra ngoài nha. Móc 3 mũi móc đơn ở đây nha. Cái cùi chỏ để hướng ra ngoài này. Một,
2, 3. 11 mũi móc đơn tiếp theo nha. Tiếp theo móc cái tay số 2, cùng để cái cùi chỏ nè hướng ra ngoài nha. Móc 3 mũi móc đơn ở đây. Một, 2, 3. 5 mũi móc đơn cuối cùng. Kéo căng sợi len ở đây. Kết thúc. Hàng 54 bắt đầu có 5 mũi móc đơn. Tiếp theo móc 5 mũi móc đơn ở trên cái tay này nha. Kéo căng sợi len mũi móc này. 1, 2, 3, 4, 5. Một mũi móc đơn phần ngực đi. Kéo căng sợi len ở đây. Ta có một cụm, một đơn, một giảm lặp lại 3 lần nha. Một móc đơn, một móc giảm, lặp lại lần 2, một móc đơn, một móc giảm, lặp lại lần 3, một móc đơn, một móc giảm, một mũi móc đơn. Tiếp theo 5 mũi móc đơn ở trên cái tay này. Kéo căng sợi len mũi móc này. 1 này, 2, 3, 4, 5. 5 mũi móc đơn ở phần lưng. Kéo căng sợi len mũi móc này. Kết thúc. Hàng 55. Ta có một cụm, một mũi móc đơn, một mũi móc giảm. Nhớ kéo căng sợi len khi móc mũi móc giảm nha. Một mũi móc đơn. Ta có cụm này, một đơn, một giảm, một đơn được lặp lại 7 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 6 lần nữa nha. Hàng 56. Ta có một cụm, một mũi móc đơn này, một mũi móc giảm.
Ta có cụm nè, một đơn một giảm được lặp lại 7 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại 6 lần nữa nha. Hàng 57 ta có 7 mũi móc giảm. Nhớ kéo căng sợi len khi móc mũi móc giảm nha. Hàng 58 có 7 mũi móc tăng, chỉ móc vào cạnh phía trước. Mình chỉ móc vào một cạnh phía trước thôi nha. Bảy mũi móc tăng chỉ móc vào cạnh phía trước. Một này. Hai này. Ba. Hàng 59 ta có 14 mũi móc tăng, móc như bình thường nha. Hàng 60 có cụm 1 móc đơn, 1 móc tăng lặp lại 14 lần. Hàng 61 bắt đầu có 13 mũi móc đơn, 5 mũi móc tăng, 6 mũi móc đơn, 5 mũi móc tăng và 13 mũi móc đơn nha. Hàng 62 đến 65 mỗi hàng có 52 mũi móc đơn. Hàng 66 Ni đã móc xong 10 mũi móc đơn, tiếp theo là 2 mũi móc giảm. Bây giờ có 3 mũi móc giảm 3 nha. Kéo căng sợi len này. 1 2 3. Tiếp theo có 6 mũi móc đơn. 3 mũi móc giảm 3. 1 này. 2. 3. Tiếp theo có 2 mũi móc giảm và 10 mũi móc đơn nha. Hàng 67 có 36 mũi móc đơn. Hàng 68 có cụm 5 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng lặp lại 6 lần. Hàng 69 có 42 mũi móc đơn. Hàng 70 có cụm 3 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng, 3 mũi móc đơn lặp lại 6 lần. Hàng 71 có 48 mũi móc đơn. Hàng 72 có cụm 7 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng lặp lại 6 lần. Hàng 73 có 54 mũi móc đơn. Hàng 74 có cụm 7 mũi móc đơn, 1 mũi móc giảm lặp lại 6 lần. Hàng 75 có cụm 4 mũi móc đơn, 1 mũi móc giảm lặp lại 8 lần. Hàng 76 có 40 mũi móc đơn. Hàng 77 có cụm 3 mũi móc đơn, 1 mũi móc giảm lặp lại 8 lần. Hàng 78 có 32 mũi móc đơn. Hàng 79 có cụm 2 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng lặp lại 8 lần. Hàng 80 có cụm 1 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng lặp lại 8 lần. Hàng 81 có 8 mũi móc giảm. Bây giờ móc phần váy này nha. Cái váy này là móc vào các cạnh phía trước mà vừa nãy mình đã chừa lại nè. Từ đây tới đây có 4 cạnh nè. 1, 2, 3, 4. Ở đây có một cạnh nha. Ở đây có 6 cạnh nè. 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6.
Ở đây có một cạnh này nha. Từ đây đến đây có 4 cạnh này. 1 này, 2, 3, 4. Ở đây này, 1, 2, 3, 4. 4 cạnh đây nha. Bắt đầu từ đây nha. Bắt đầu từ cạnh thứ 4 này. Từ đây tới đây có 4 cạnh này. Từ đây đến đây có 4 cạnh này, là 8 cạnh nha. Từ đây đến đây là 8 cạnh nha. Ở đây có một cạnh này nha. Một. Một rồi nha. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Ở đây này có một cạnh này nha. Một này. Từ đây đến đây có 6 cạnh. 1 này. 2. 3. 4. 5. 6. Ở đây có một cạnh nha. Cái váy này Ni cũng móc theo hình xoắn ốc và không móc kết hàng nha. Xong hàng 1, hàng 2 có 16 mũi móc tăng. Ni đánh dấu bằng một sợi len khác màu nha. Hàng 3 có 32 mũi móc tăng. Hàng 4 có một đơn một tăng lặp lại 32 lần. Hàng 5 tới hàng 12 mỗi hàng có 96 mũi móc đơn nha. Cái mắt này sẽ được đặt ở hàng 66 đến hàng 71 nha. Đặt từ 66 đến 71 này. Cách nhau 3 mũi mắt. Cắt từ vải nỉ nha. Mình có 3 màu vải nỉ này. Đầu tiên là sẽ có 2 cái màu đen nè, 17 mi nha. Tiếp theo là 2 cái màu trắng nè, 15 mi nha. Cần có màu đen và màu xanh này nhỏ hơn nha. 13 mi. Cái màu đen này cũng 13 mi nha. Hai cái màu này đều 13 mi nè. Bằng kéo nến nha. Vừa nãy Ni quên bấm máy quay. Tiếp theo là sẽ có màu đen và màu xanh nhỏ hơn nè. Cái nhỏ hơn đây nha. Cắt bớt đi nha. Cắt theo cái đường cung này.
màu đen nhỏ này. Cắt theo cái đường cung này nha. Cái mũ sẽ được may ở hàng 64 nha. Sáu vòng chỉ. Cái môi này nè thì khâu 3 đường chỉ nha, chiều rộng là 21 mắt.
Hàng thứ nhất bắt đầu có 3 mũi móc xích. 1, 2, 3. Mũi móc đầu đâm kim vào móc xích thứ hai. Móc 1 mũi móc đơn. Móc xích bên cạnh 1 mũi móc đơn. Mình đã có 2 mũi móc đơn xong hàng 1. Hàng 2 để bắt đầu hàng mới, móc 1 móc xích nhỏ và quay đầu lại. Hàng 2 có 2 mũi móc tăng nha. Một này. 2, xong hàng 2, hàng 3. 1 móc xích, lật mặt. Bắt đầu có 1 mũi móc tăng. 2 mũi móc đơn. 1 mũi móc tăng. Xong hàng 3, hàng 4. Hàng 4 ta cũng có 1 mũi móc tăng, 4 mũi móc đơn và 1 mũi móc tăng nha. Xong hàng 4. Hàng 5. Hàng 5 ta có 1 mũi móc tăng, 6 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng. Hàng 6 bắt đầu có 1 mũi móc tăng. Tiếp theo có cụm 2 móc đơn, 1 móc tăng, lặp lại 3 lần nha. Hàng 7 ta có 1 mũi móc tăng, 12 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng. Hàng 8 1 mũi móc tăng, 14 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng. Hàng 9 1 mũi móc tăng, 16 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng. Hàng 10 1 mũi móc tăng, cụm 1 đơn, 1 tăng, 1 đơn lặp lại 6 lần và 1 mũi móc tăng. Hàng 11 1 móc tăng, 26 móc đơn, 1 móc tăng. Hàng 12 1 móc tăng, 28 móc đơn, 1 móc tăng. Hàng 13 1 móc tăng, 30 móc đơn, 1 móc tăng. Hàng 14 1 móc tăng, 32 móc đơn, 1 móc tăng. Hàng 15 1 móc tăng, 34 móc đơn, 1 móc tăng. Hàng 16 1 móc tăng, 36 móc đơn, 1 móc tăng. Hàng 17 1 móc giảm, 36 móc đơn, 1 móc giảm. Hàng 18 bắt đầu có 5 móc đơn. Tiếp theo có cụm 1 đơn, 1 giảm, 1 đơn lặp lại 7 lần và 5 móc đơn. Hàng 19 20 21 mỗi hàng có 31 mũi móc đơn. Hàng 22 có 3 móc đơn và 1 cụm. 1 móc đơn, 1 móc giảm, 2 móc đơn lặp lại 5 lần. Bạn để ý chỗ này nha, ta có cụm 1 đơn, 1 giảm, 2 đơn lặp lại 5 lần nha. Và 3 móc đơn. Hàng 23 có 1 móc đơn, cụm 1 đơn, 1 giảm, 1 đơn lặp lại 6 lần và 1 móc đơn. Hàng 24 cụm 1 đơn, 1 giảm, 1 đơn lặp lại 5 lần. Hàng 25 26 mỗi hàng có 15 mũi móc đơn. Hàng 27 có cụm 1 đơn, 1 giảm lặp lại 5 lần. Hàng 28 có 5 móc giảm. Hàng 29 có 1 giảm, 1 đơn, 1 giảm. Hàng 30 ta có 1 móc giảm 3 nè. Hàng 79 nha.
Hàng thứ nhất này, hàng 1 này, đặt lên phía trước nha. Nhờ một xíu bông cái chỗ này nè, nó phồng một tí nha. Nhờ một xíu bông thôi cho cái chỗ này nè, nó phồng một tí nha. Ban đầu là Ni tính không nhồi bông đâu, nhưng mà sau đó Ni quyết định là nhồi bông cho nó phồng thêm một tí nữa. Cái chỗ này nếu như bạn muốn chắc chắn thì bạn dùng len nè, mình khâu một vòng qua đây nha. Tiếp theo cái lọn tóc này, mình sẽ có 1, 2, 3 cái lọn tóc nha. Bắt đầu có 5 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5. Mũi móc đầu tiên là đâm kim vào móc xích thứ hai này, móc 1 mũi móc trượt. Tiếp theo 1 mũi móc đơn, 1 mũi móc nửa kép, 1 mũi móc đơn, móc 1 mũi móc trượt nha. Hai cái đầu len này thì mình giấu đi thôi nha, giấu vào trong thôi nha.
làm 4 cái bằng nhau nha. Bây giờ mình móc cái trái tim ở trên chân này nha, là Ni sẽ sử dụng cái sợi len nhỏ hơn cái sợi len mà móc phần cơ thể này nha. Thì cái sợi len mà móc phần cơ thể đó là Ni sử dụng sợi len có kích cỡ là 2 mi nha. Mà cái sợi len mà để móc cái hình trái tim này nè là có kích cỡ là 1 mi nha. Bắt đầu có 2 mũi móc xích, 1 2. Tiếp đến có 2 mũi móc nửa kép. 1 2. 2 mũi móc đơn. 1 2. 1 mũi móc xích. 1 mũi móc nửa kép. 1 mũi móc xích. 2 mũi móc đơn. 1 2. 2 mũi móc nửa kép. 1 2. 2 mũi móc xích. 1 2. Móc 1 mũi móc trượt vào cái ở giữa vòng tròn này nha. Mười 9 mũi móc xích, sợi len 2 mi nha.